Hoa chuối làm được nhiều món rất ngon, nhưng trước hết phải xử lý hoa chuối cho đúng cách để không còn vị chát và màu thâm đen. Vân chuẩn bị tô nước lạnh này để ngâm hoa chuối. Cho vào tí giấm, nhưng có thể dùng chanh. Nói chung là phải có chất axit để làm hoa chuối không bị ngả màu nâu sau khi cắt. Vân cũng cho vào đá lạnh để ngâm hoa chuối cho hoa có độ giòn, làm gỏi cho ngon. Khi chọn mua hoa chuối, chọn hoa nào cầm lên thấy chắc và nặng tay, đó là hoa chuối ngon. Lớp phấn trắng bên ngoài là hoa chuối vẫn còn tươi và được bảo quản tốt. Vân tách bỏ mấy lớp bên ngoài bị dập này đi ha. Lộ ra phần chuối non này. Vân lấy bỏ hết chuối non đi. Mấy trái chuối non này có vị rất chát. Mấy lớp bên ngoài này Vân dùng làm trang trí món ăn cho xinh. Loại bỏ hết phần chuối non này đi ha. Cứ tách từng cánh ra là lộ ra dãy chuối non như vậy. Cứ vậy Vân cắt phần cùi để lấy từng cánh ra và chuối non cũng rớt ra luôn. Càng vô trong thì cánh bông càng ép chặt với nhau nên cũng khó tách hơn một tí. Mấy cánh bông chuối bên ngoài có màu đỏ tím đậm này thường ăn dai hơn và khó bẻ gãy hơn. Nhưng càng vô trong thì màu cánh bông chuối cũng nhạt dần và trắng ra. Cứ thế vừa cắt cùi vừa tách từng cánh bông và chuối non ra cho tới khi không tách được nữa. Bị gãy rồi nè. Vân bổ đôi phần này ra. Cắt bỏ phần cùi bên giữa này đi ha. Rồi cũng tách bỏ chuối non xen giữa các cánh bông bỏ đi. Vân làm lỏng bớt các lớp bông chuối như thế này để mấy trái chuối non dễ rơi ra. Vỗ vỗ vậy cho chuối non rớt ra hết để khi cắt không bị vụn chuối mà còn bị chát nữa. Cách tốt nhất là tách lớp bông chuối nào thì ngâm vào tô nước axit ngay lúc đó để phần cắt không bị đen ha. Vân quay gần cho các bạn xem phần cắt không ngâm vào nước giấm ngay nên bị đen nè. Móng tay Vân tách bông cũng bị đen xì luôn nè. Còn đây là cánh bông Vân cắt xong ngâm ngay vào tô nước axit nên nó trắng bóc rất là đẹp ha. Vân xếp các bông chuối có màu nhạt lại với nhau thành một sấp như thế này. Phần này bông rất giòn và ngọt hơn nên thích hợp để ăn sống, làm gỏi rất ngon. Thái mỏng bông chuối ra ha. Cách cầm dao và cách định vị ngón tay các bạn xem video Vân thái bắp cải ha. Thái mỏng, nhanh mà không bị đứt tay cũng cần kỹ thuật đó. Nhưng quen rồi sẽ rất là thích. Thái tới đâu ngâm ngay vào tô nước axit tới đó để hoa chuối không bị thâm đen. Phần hoa màu đậm này Vân cũng xếp chung với nhau để cắt cùng một lần. Màu đậm này ăn sẽ dai hơn một tí nên Vân thích dùng để xào nấu hơn là ăn sống. Nhưng thường thì hoa chuối bán sẵn luôn được trộn lớp đậm và lớp nhạt chung với nhau chứ không được tách rời như ở nhà tự chuẩn bị. Thái mỏng nó ra thôi. Vân nhớ ngày xưa đi chợ thì thấy các cô dùng dao bào và bào thẳng vào tô nước có pha chanh chứ không dùng dao cắt. Tách từng lớp bông rồi xếp trở lại để cắt sẽ tốn thời gian hơn. Nhưng như vậy hoa chuối cắt rồi sẽ không có lớp vụn nhỏ của chuối non bị cắt ngang. Hoa chuối ăn không bị chát vì có chuối non chen vào. Từng sợi mảnh mai chưa? Không hề có một miếng vụn nhỏ nào lẫn vào hết. Khi quen cắt
lớp mỏng rồi thì có thể xếp nhiều lớp lại dày cộm thế này để cắt cho nhanh. Còn lúc đầu thì cắt lớp mỏng thôi để tập cho quen tay đã ha. Cắt tới đâu thì ngâm ngay vào tô nước axit tới đó cho khỏi bị thâm. Lớp chuối không dễ gãy cũng có thể cuộn tròn lại thế này để cắt cho nhanh. Xử lý hoa chuối sao cho không bị thâm đen, không bị chát và không có mảnh vụn thì chỉ cần ngâm với giấm và bỏ hết phần chuối non đi. Vân chỉ làm vậy thôi, cũng có người cho thêm muối vào nữa, nhưng Vân thấy giấm hoặc chanh thôi là đủ rồi. Bỏ muối vào, chuối bị mềm đi và mất độ giòn ngon, làm rau trộn mất độ tươi giòn của bông chuối rất là uổng. Ấn nó xuống thế này để bảo đảm hoa chuối được ngâm ngập trong nước axit. Cắt xong ngâm hoa thêm khoảng 10 phút. Vớt ra, xả nước lại cho sạch để ráo và dùng. Vâng, cảm ơn các bạn đã xem video của Vân. Hy vọng các bạn thích video và nhiệt tình cho Vân một cái like nè. Nhớ đăng ký theo dõi kênh để nhận video mới từ kênh của Vân ha. Vân xin cảm ơn và hẹn gặp lại.